Rồi máy DC93 các bạn ơi thì đang chuẩn bị để qua các cái miếng ruộng bên đây các bạn ơi. Miếng ruộng bên đây nó lúa nó sập này nè, rác xuống chân. Máy 93 thì bữa nay ra đồng nữa thì như được 2-3 ngày vậy các bạn. Cái chỗ này thì có đứng quay quá các bạn ơi, nó phức. Bắt đầu bu lại nè. Cái này dướng bụi tre à các bạn ơi. Ủa chụp vậy rồi. Chốt. Ơi. Ê. Chật chạy không nổi. Ôi chạy nó phải chụp dữ. Giờ này cái máy DC93 này chạy rất là đẹp luôn các bạn ơi. Thì mình đi ra tới cái đầu ngoài bờ kênh thì các bạn. Này mới chạy mấy bữa dính sình nè, tới cũ rồi rửa lại mấy chát. Bên kia thì cách cái bờ kênh thì máy DC70 nha các bạn. Nó đang thu hoạch cái miếng ruộng cũng cặp bờ kênh nè. Hai máy này chạy chung các bạn ơi, máy bên kia cũng cùng đủ. Còn máy này nhà 4 chiếc, bán 2 chiếc lấy máy DC93, còn nhà chiếc 70 đúng rồi. Thì toàn cảnh cái miếng ruộng này các bạn, nó sập hết trơn nha, những cái cánh đồng luôn. Bên kia thì nó hơi gầm giòm. Giống lúa thì OM18, giá cái này thì 6.000 kg các bạn. Này tông thì thu hoạch khoảng 10 bao, 11 bao là trúng nha. Lúa sập quá cắt mắt lúa các bạn. Đó thì mình thấy còn một len nữa các bạn ơi. Thì máy sẽ cắt hết len này và chạy qua thu hoạch cái chân bên kia luôn các bạn, nguyên cái cánh đồng luôn nha. Có chuột các bạn ơi, đó quá lợi hại, đập cái lụm. Cái hàm 95 thì cắt chạy rất là nhanh luôn các bạn, cắt cái len bề ngang rất là rộng luôn ha.
Rồi bên kia thì máy DC93 mới 100%, lên hàm 95. Bữa nay cắt test thử cái dàn lúa sọc nha các bạn. Rồi, chuẩn bị lấy bao lên nè. Rồi máy đang tiến qua bên đây các bạn ơi, đang lấy lại cái lái lại để chạy cắt cái len đầu. Với cái máy cộ thì hiện tại thì đang di chuyển kéo lúa ở bên kia các bạn. Này test cái dàn lúa sập này thì sập sát luôn nha các bạn. Để trong đầu vườn nó rất là lúng luôn rồi. Cái chỗ mấy cái đầu dạt mỗi năm chạy ngang các bạn. Mùa trước thì xuống đây máy 70 không các bạn, hôm nay đổi lên máy 93. Ở đây thấy bà con ra xem máy mới nhóc chơi nè các bạn. Lúa sập nhưng mà chạy phao phao luôn các bạn ơi, rất là đã ha. Đây chạy sát cái bờ mẫu này các bạn ơi. Hai bên thì toàn cảnh thì máy lúa đã sập hết trơn các bạn. Đây, máy test đã luôn nè. Cái thùng hứng lúa đó thì 600 lít đó các bạn. Hai cái chỗ xả nè. Rất là lúng luôn các bạn ơi, nhưng mà máy chạy không có bựa máy nha, vẫn chạy bình thường.
Rồi còn lên cuối nha các bạn. Hiện tại máy chạy vô cái đầu trong vườn, quay đầu ra nữa thì xong cái miếng ruộng các bạn ơi. Thấy trò chuyển